Đúng là một ngày ta cũng chẳng muốn đi làm. Giặt, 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 thật đấy. Đêm nào ta cũng mơ có một cái máy giặt tự động, đấy. Dân công sở, hồn công sở, thật đấy. Dân công sở mới là người trên người, đấy. Ngươi đổi, ta không đổi. Dẫu thì nhìn góc phần tư. Đồng Hương à, rốt cuộc là vậy sao? Đồng Hương, bộ đồ này của chàng, đấy. Chàng xuyên thành hoàng đế rồi, sướng quá còn gì. Vậy, còn đã hơn chúng số nữa. Chàng xuyên qua bằng cách nào vậy? Đừng gọi hoàng thượng, gọi ta là Ca Phàm được rồi, ngay. Sướng gì chứ, kiếp trước làm trâu ngựa quá sức thức đêm tăng ca liên tục rồi ngất xỉu. Mở mắt ra thành hoàng đế, ta còn tưởng đời lên hương, ai ngờ mỗi ngày giờ dần đã lên chiều, tấu chương rách nát phê mãi chẳng hết, cái chức hoàng đế này, ta chỉ muốn nghỉ việc ngay. Ca Phàm, chàng đúng là đang ở trong phúc mà không biết hưởng, thế thôi mà. Nhìn ta đây, thật đấy. Trên đường tan làm xem hot search rồi gặp tai nạn. Thế mà xuyên thành người ở Hoán Y cục một cung nữ tầng đáy đó. Xã hội phong kiến đáng ghét này, nghe thôi đã thấy mệt. Ca Phàm, gặp nhau là duyên, nghe thôi đã thấy mệt, người trong triều thì việc gì cũng dễ, thật đấy. Hay chàng động tay vàng, chuyển vị trí cho ta đi, thế thôi mà, cứu muội muội này với, ngay cho ta, chuyện nhỏ thôi, thật đấy, cứ để ca lo, ngay, về thu dọn đồ đi. Đeo tay nải lớn như thế, ngươi định lén đi đâu giữa lúc này vậy, thật vậy sao? Ta được điều đến ngự thư phòng làm việc. Hoán Y cục này ta không làm nữa, thật đấy. Ha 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 ha. Ngự thư phòng, vậy chứ, chỉ bằng ngươi, vậy chứ, đúng là mơ tưởng hão huyền, đấy, ha ha, lệnh do đương kim thánh thượng tự ban, thật đấy. Sao, ngươi không phục à, rốt cuộc vậy sao? Ta thấy ngươi muốn trèo cao đến phát điên rồi, thật sự là vậy. Mời rượu không uống, thích uống rượu phạt, thật đấy, nói thật cho ngươi biết. Hôm nay ngươi chẳng đi đâu được. Ta khuyên ngươi ngoan ngoãn làm cung nữ hầu ta, thế thôi mà. Hầu hạ ta cho thoải mái, thật đấy, hừ, còn có tiền đồ hơn ngồi mơ giữa ban ngày về hoàng đế nhiều, thật sự là vậy. Trước đây ta bị ngươi ép đến suýt đâm đầu. Ngươi đúng là thứ không biết sống chết, thật sự là vậy. Ngươi đâu, trói nó về phòng cho ta, ngay, hôm nay ta cho ngươi biết. Hoán Y cục này rốt cuộc ai mới là chủ, vậy. To gan, hoàng thượng vạn tuế, thật đấy, nô tài không biết hoàng thượng giá lâm tội đáng muôn chết, thật đấy. Hoàng thượng, bình thường hắn ở Hoán Y cục ỷ thế hiếp người còn luôn muốn giở trò với nô tỳ, thật đấy. Hắn không chỉ cắt xén phần ăn của nô tỳ hễ không vừa ý là đánh mắng, đấy. Mấy hôm trước còn ép nô tỳ vào đường chết, hoàng thượng nhất định phải nghiêm trị hắn. Giở trò, thật đấy. Hoàng thượng minh xét, thế thôi mà, nô tài không hề ỷ thế hiếp người, đấy. Nô tài biết sai rồi, đấy, xin hoàng thượng tha mạng, ngay cho ta. Tên nô tài to gan, dám ngay dưới mắt trẫm hại mạng người ép bức cung nữ, thế thôi mà. Người đâu, kéo tên thái giám này ra ngoài lập tức chém đầu, ngay lập tức cho ta. Hoàng thượng tha mạng, hoàng thượng, thật đấy. Đã quá, ác nhân tự có trời trị, nghe thôi đã thấy mệt. Cái đùi vàng này, ta ôm chắc rồi, thật đấy. Sảng khoái, đấy, lâu lắm rồi ta chưa được thả lỏng như hôm nay, đấy. Nàng không biết đâu, ở thế giới này chẳng ai hiểu ta cả, đấy. Có lúc ta ngồi trên long ỷ cảm giác như mình là người sống sót duy nhất trên mặt trăng, thật đấy. Ca Phàm, khỏi nói nữa, đấy, tất cả ở trong rượu, cạn ly. Thật ra ta cũng lâu lắm chưa được thoải mái vậy, vậy chứ. Ta không hiểu nổi, sao nữ chính xuyên không làm tiểu thư thì cũng thành công chúa được cưng chiều hưởng phúc. Còn ta xuyên qua là phải làm trâu làm ngựa giặt đồ như giặt cả ngàn năm. Chẳng lẽ ta sinh ra đã mang mệnh nha hoàn sao? Rốt cuộc là như vậy sao? Được rồi, đừng đấy. Chùi nước mũi lên long bào của ta. Ta hỏi nàng. Nàng từng tìm cách trở về chưa? Vậy, tìm rồi. Lúc mới đến đây ta thử đủ mọi cách, đập đầu, ngã nước, cầu trời, nhưng vẫn không về được, thật đấy. Ở đây không tốt sao? Sao nàng cứ muốn trở về, vậy? Ở đây mùa đông không sưởi, mùa hè không điều hòa, ta còn phải làm việc vặt, đương nhiên muốn về chỗ cũ rồi, nghe thôi đã thấy rất mệt. Hơn nữa công ty ta không thể thiếu ta được, thật đấy.
Bây giờ trong tay ta đang ôm 2 dự án cấp S lớn, thật đấy. Công ty cấp cho ta 3 cái laptop, còn mấy bên khách hàng xếp lớn chỉ nhận mặt ta, thế thôi mà. Nếu ta không về được công ty chắc chắn loạn hết, thật đấy. Gì chứ, coi thường người ta à? Còn chàng thì sao? Chàng nghĩ đại hạ hiện giờ rời được chàng à? Ta nói chàng nghe, chỉ cần ta nghỉ phép một ngày tấu chương trên Long Án chất thành núi. Mỗi ngày mở mắt, muôn dân cả nước há miệng chờ ta quyết. Một ngày ta cũng không dám nhàn, thế chẳng phải giống nhau sao? Rốt cuộc vậy sao? Nhưng ca Phàm, nói cho cùng, chàng vẫn khác ta rất nhiều, thật đấy, chàng là chủ tịch tối cao mà, thế thôi mà. Hoàn toàn có thể giao việc ra ngoài, tìm người làm thay, thế thôi mà. Sao cứ phải tự tay làm hết? Thật ra ta xuyên qua cũng hơn 1 năm rồi. Làm hoàng đế này giống hệt tự khởi nghiệp mở công ty, từ nhân sự, tài vụ đến vận hành đều phải tự mình lo, thế thôi mà. Nhưng khác một điều, công ty hiện đại mà phá sản ta còn có thể xin thanh lý phá sản, thế thôi mà. Còn vương triều này mà sụp ta mất đầu thật đó, đấy. Giang Sơn này sao ta dám giao cho người khác, thế thôi mà. Hai, đấy, hóa ra từ xưa đến nay, dân đi làm ai cũng khổ riêng. Vậy chàng chưa nghĩ tìm trợ lý riêng à? Một ngày chàng xử lý trăm việc, bá tổng hiện đại còn có tổng trợ lý mà. Nàng tưởng ta không muốn sao? Rốt cuộc vậy sao? Nhưng thói quen làm việc của ta khó đổi lắm, thật sự là vậy. Ta quen báo cáo số liệu, quen dùng chữ giản thể, lại hay kèm viết tắt tiếng Anh và mấy thuật ngữ hiện đại khó hiểu, nghe thôi đã thấy mệt. Nàng nghĩ ở cổ đại này đào tạo một người hiểu được mấy thứ của ta dễ lắm à? Trời ơi, hiểu số Ả Rập biết chữ giản thể, còn hiểu viết tắt tiếng Anh, nghe thôi đã thấy mệt. Chẳng phải ta chính là nhân tài Donny đóng giày cho chàng sao? Từ hôm nay ta cuối cùng cũng bỏ võ theo văn rồi, nghe thôi đã thấy mệt. Hu hu, cuối cùng không cần giặt đồ nữa, thật đấy. Nhưng ca Phàm, nhân tài tổng hợp như ta ở cổ đại là tài nguyên cực kỳ khan hiếm. Nhà tư bản như chàng bóc lột quá rồi, lương năm mới 1.200 lượng bạc, đổi ra cũng chỉ 240.000 thôi. Sao? Đấy, chê ít à? Hay nàng về Hoán Y cục đi, không ít, không ít, so với Hoán Y cục, đãi ngộ này đúng là đổi đời. 9 giờ làm, 5 giờ tan, cuối tuần nghỉ 2 ngày, có ký túc nhân viên, cung điện, bao đủ 3 bữa, còn có bảo mẫu, tài xế đủ cả, thật sự là vậy. Tạm thời cũng chưa về được, đành đi bước nào hay bước đó vậy, vậy. Các ngươi nghe nói chưa, hoàng thượng để mắt đến một cung nữ ở Hoán Y cục, thật hay giả vậy? Chỗ đó mà cũng ngóc đầu được sao? Không phải hồ ly tinh đấy chứ, còn giả được à? Vậy, bệ hạ đã điều nàng ta đến bên cạnh hầu hạ rồi. Cung nữ Hoán Y cục được điều đến bên cạnh, thật sự là vậy. Bọn họ, đấy. Chẳng lẽ đang nói ta, đấy, không thì ai, đấy. Nói chính là ngươi đó, thật đấy. Đồ tiện nhân không biết xấu hổ, đấy. Ngươi cũng dám mơ đến bệ hạ. Hôm nay ngươi quỳ ở đây, tự tát đủ 100 cái, nương nương tự dạy ngươi biết bổn phận. Đây là phúc của ngươi, đấy. Còn không tạ ơn, đấy. Ôi, đấu đá công sở chỗ nào mạnh, vẫn phải nhìn cổ đại các ngươi, nghe thôi đã thấy mệt. Làm nô tài đã bị đánh đau chết, còn phải quỳ xuống đội ơn, mệt thật, thật đấy. Phi tần ngang ngược như thế trên phim thường đều là pháo hôi, thế thôi mà. Hơn nữa ở quê ta đã có người thích rồi, đấy. Không phải chứ. Ngươi đánh thật à, vậy chứ. Thảo nào hoàng đế không vào hậu cung, chỉ bận triều chính, nghe thôi đã thấy rất mệt. Hóa ra là giấu mỹ nhân trong cung vàng. Hoàng thượng giá lâm, nghe thôi đã thấy rất mệt. Đừng đẩy nương nương, đừng đẩy nương nương, ngay. Hay rồi, hoàng hậu đẩy tây nương nương đúng không? Rốt cuộc là như vậy sao? Thần thiếp nhớ bệ hạ chỉ muốn hỏi nàng ta chút chuyện gần đây của bệ hạ, thế thôi mà. Nào ngờ nàng ta nói phẩm vị thấp như thần thiếp cũng xứng hỏi hoàng đế sao? À, bệ hạ, người nghe ta giải thích, thật đấy.
Nàng không cần giải thích nữa, đấy. Người đâu, thật đấy. Đày Tiết Bình vào lãnh cung, thật đấy. Ca Phàm, cái danh hồng nhan họa thủy của ta xem như một trận thành danh rồi, thật đấy. Bây giờ đám cung nữ ngoài đó chen nhau vỡ đầu đều muốn được điều đến bộ phận lạnh như Hoán Y cục. Tưởng giặt đồ là bước lên đỉnh cao đời người, đấy, đó là vì bọn họ chưa nếm cái khổ của ca nát này. Nói cho cùng, chẳng phải vì chàng cứ cắm mặt ở ngự thư phòng, chẳng đến hậu cung sao. Giờ bọn họ đều đồn bậy chuyện công sở của ta rồi, không được, tối nay chàng phải đến hậu cung một vòng giúp ta làm rõ đi, thế thôi mà. Làm rõ, ta lấy đâu ra sức, đấy. Không biết tổ tông sống nào quy định 5 giờ sáng đã phải lên chiều, thế thôi mà. Ngày nào 3-4 giờ sáng cũng phải bò dậy, quanh năm suốt tháng còn chẳng có lấy một ngày nghỉ, thế thôi mà. Ta đúng là con lừa đang mùa sinh sản. Mấy ông chủ nói gì mà kẻ mạnh không than vãn, rõ ràng là thao túng tinh thần trốn công sở. Nhìn Ca Phàm đi người càng than, năng lực thực thi càng mạnh, thật sự là vậy. Hai, đấy, quả nhiên thế giới này không trâu ngựa thì cũng gà vịt, thật sự là vậy. Nàng nói gì? Không có gì, không có gì, dù sao chàng phải nhanh phong cho ta chức nữ quan chính thức để ta đường đường chính chính có biên chế làm việc. Ta không làm hộ khẩu đen đâu. Nàng vừa nói thế ta đột nhiên nghĩ ra một cách cắt giảm chi phí hay lắm, nghe thôi đã thấy mệt. Ánh mắt này của chàng ta có dự cảm không lành, đấy. Nàng xem, quân đội hỏi ta xin tiền, thật đấy. Công bộ hỏi ta xin tiền, ngay cả phần lệ, trang sức mỗi ngày của 31 nữ nhân hậu cung tiền cũng chảy như nước. Hay là ta cắt sạch khoản chi của bọn họ đi, thật sự là vậy. Cắt kiểu gì, chẳng lẽ đày hết vào lãnh cung thật à? Ca Phàm, rốt cuộc là như vậy thật sao? Chàng là ma quỷ sao? Vậy, nàng cũng thấy không ổn à? Thật vậy sao? Thôi vậy, đấy, tạm thời còn cần thế lực nhà mẹ của họ để cân bằng tiền triều, coi như ta chưa nói, đấy. Khoan, nhờ chàng gợi ý vừa rồi ta chợt nghĩ ra một ý kiếm tiền tuyệt diệu, thế thôi mà. Ồ, nói rõ xem, thế thôi mà, chàng nghĩ xem, dân giàu ngoài đó có mê đồ phi tần từng dùng trong cung như điếu đổ không? Giống fan hiện đại mua giá cao quần áo minh tinh từng mặc ấy. Nếu ta tìm vài tâm phúc đáng tin âm thầm buôn đồ lưu niệm cung đình thì có thể độc quyền kiếm bộn tiền, thật đấy. Gọi là gì? Gọi là kích hoạt tài sản nhàn rỗi. Ha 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 ha. Ý hay, chuyện này giao cho nàng làm, nghe thôi đã thấy rất mệt. Toang rồi, chẳng phải ta chủ động mở rộng nghiệp vụ tăng khối lượng công việc sao? Không được, không được, ta không làm được, thế thôi mà. Ngày nào ta cũng giặt đồ ở Hoán Y cục, lấy đâu ra đường dây. Ta chẳng hiểu gì cả, làm không nổi đâu, vậy, ta cho nàng 5% hoa hồng. Làm không, nghe thôi đã thấy mệt. Thật ra thì, ta đến đây lâu như vậy cũng tích được chút quan hệ nhỏ nhoi, nghe thôi đã thấy rất mệt. Nhưng việc này vất vả lắm, chạy trong chạy ngoài đều là ta, 8%, đấy. 6%, lấy lục 66 đại thuận không hơn được nữa, đấy, 7%. Ít hơn 7 là kiên quyết không làm. Chàng nghĩ mà xem, dù chàng tìm người khác làm người ta chắc chắn cũng gian lận sổ sách ăn hoa hồng. Ta thì khác, đấy, ta đến từ hiện đại, ta tuân thủ pháp luật, không làm giả. Có lý, 7 thì 7, thành giao, thật đấy. Lại đây, đây gọi là hộp mù xa xỉ cung đình, ngay đi. Cái chậu rửa mặt này là đồ Thái hậu nương nương từ Ninh cung bỏ ra còn dính phúc khí đấy, đấy. Giá chốt 100 lượng, mua đi, ngay cho ta. Ngoài đó mấy vị phu nhân đang tranh nhau mua. Cây lược này là của Tiêu phi nương nương Sủng phi từng dùng rồi đảm bảo hút nam nhân, 200 lượng không thành vấn đề. Hàng nặng ký đến đây. Đây là quần rồng ngự dụng, bệ hạ Mỹ Nam số 1 thiên hạ từng mặc sát người. Quan trọng là có tận 3 cái. Cái này mà đem ra ngoài đám phú bà kinh thành không phát điên sao? Vậy, 1.000 lượng, ta bao hết, thế thôi mà. Ôi, ngày nào cũng tạo phúc cho phú bà kinh thành, thật sự là vậy. Bảo sao ngoài cung họ gọi ta là Bồ Tát sống chuyên tạo phúc cho phú bà kinh thành, đấy. Tiểu hữu xin dừng bước, thế thôi mà. Lạ thật, nghe thôi đã thấy mệt. Lão đạo đi Nam về Bắc nhiều năm, chưa từng thấy tướng mạo lạ lùng như ngươi, nghe thôi đã thấy mệt. Tướng mạo gì?
Tướng mạo của ngươi rõ ràng là tướng chết yểu, mệnh số vốn đã tận từ lâu, sao giờ vẫn sống sờ sờ đứng trước mặt lão đạo được, rốt cuộc là như vậy thật sao hả trời? Lạ thật, chẳng lẽ ông ta nhìn ra ta là kẻ xuyên không mượn xác, thần côn xui xẻo gì chứ, vậy chứ? Sao hả? Ta sống lâu trăm tuổi, đồ thần côn, vậy. Bà già yêu quái để ta quỳ hơn 1 canh giờ rồi, thế thôi mà. Đầu gối sắp nát luôn, thế thôi mà. Kinh Phật tự tay chép, thật đấy. Đây chắc là bản giới hạn đặt riêng nhỉ, vậy. Nếu đem ra ngoài đấu giá, giá khởi điểm cũng phải 500 lượng. Lần sau lấy cái này vậy. Nhìn đi, đúng là đứa không yên phận, sắp chết đến nơi mà mắt vẫn đảo liên tục, đấy. Hừ, đấy, ai ra còn tưởng là nhân vật nào, vậy chứ, hóa ra là ngươi con hồ ly tinh không biết trời cao đất dày dám quyến rũ hoàng đế ở ngự thư phòng, thật sự là vậy. Thái hậu nương nương minh xét, nô tỳ không quyến rũ hoàng thượng, đấy, nô tỳ chỉ làm việc cho hoàng thượng thôi. Làm việc cho hoàng đế, vậy chứ. Vậy ngươi buôn bán đồ dùng hậu cung ngoài cung, thậm chí cả y phục sát người của hoàng đế cũng đem bán, cũng là hoàng đế sai à? Vậy. Toang rồi, bán đứng đồng đội thì không tốt lắm, nhưng ta chỉ là con trâu ngựa gánh nổi. Thái hậu có tức chết cũng không nỡ tát hoàng thượng một cái đâu. Thái hậu anh minh, đấy, chuyện này đúng là hoàng thượng sai nô tỳ làm. To gan, ngươi dám hắt cả chậu nước bẩn này lên đầu hoàng đế trước mặt ai ra, thế thôi mà. Người đâu, đấy. Đánh thật mạnh con tiện tỳ nói dối liên thiên này cho ta, ngay. Con tiện tỳ đó, có biết sai chưa? A ha ha ha, nghe thôi đã thấy mệt. Đau thật đó, thế thôi mà. Thứ nhất, ngươi trộm cắp đồ vật trong cung, ngang nhiên phạm vào cấm lệnh cung đình, thật đấy. Thứ hai, yêu ngôn mê hoặc dân chúng, mê hoặc hoàng đế, thật sự là vậy. A, đấy. Thái hậu, ta thật sự không mê hoặc hoàng đế, ta không có hứng thú với chàng ấy, hừ. Không thể nào, vậy, con ta phong thái rồng phượng, lại là cửu ngũ chí tôn nữ tử thiên hạ, ai chẳng muốn bám vào, thật sự là vậy. Nếu ngươi nói không muốn, trừ phi ngươi mù, thật sự là vậy. Được, ngươi cứ xem như ta mù đi, thật đấy, ta mù thật mà, thật đấy, to gan. Con ta vì ngươi mà không màng hậu cung, vậy mà ngươi còn dám không biết điều, mở miệng chê bai nó, thế thôi mà. Đánh cho ta, đánh thật mạnh, ngay lập tức đi. Đánh chết nó cho ta, ngay, không phải chứ, mơ đến hoàng đế là tội chết, không mơ đến hoàng đế, chê chàng cũng là tội chết, thế thôi mà. Trời, bộ lọc mẹ dành cho con trai có cần dày vậy không? Thật vậy sao? A, đấy. Dừng tay, đấy. Ngươi không biết đâu. Lúc hoàng thượng xông vào Từ Ninh cung thật sự là gió tanh mưa máu, khí thế ngút trời trực tiếp khiến Thái hậu nương nương phải lùi bước, nghe thôi đã thấy rất mệt. Rồi bảo vệ người ra ngoài, thật đấy. Nàng chịu khổ rồi, còn đau không? Vậy chứ. Đau chết ta rồi, thế thôi mà, đủ 10 trượng đó, thật sự là vậy. Từ nhỏ đến lớn, cha mẹ ta còn chưa đánh ta như vậy, vậy. Ca Phàm, đây chắc chắn là tai nạn lao động nghiêm trọng, đấy, ta mặc kệ, ta yêu cầu bồi thường, ta còn muốn nghỉ phép dưỡng thương. Được, đều nghe nàng, tính là tai nạn lao động, nghỉ có lương, thế thôi mà. Ta phê chuẩn, đấy. Góc quạt hơi lệch, xoay về phía tây nam đúng 15 độ cho ta, thật đấy. Tốc độ gió chỉnh mức 2, thật đấy. Ta muốn cảm giác gió nhẹ lướt mặt như mưa sắp rơi mà chưa rơi, thật sự là vậy, hiểu không? Đấy. Nô tỳ cố hiểu, nghe thôi đã thấy rất mệt. A, đấy. Đấy, độ ngọt của nho này cũng chỉ cỡ nửa đường, nghe thôi đã thấy mệt. Lần sau đi Ngự Thiện phòng đặt yêu cầu nhớ bảo nấu phun đường, bỏ đá, nhiều thịt quả, ít mùi, ngươi thử hỏi đi. Nô tỳ xin ghi nhớ lời nữ quan dạy. Ôi, bị tai nạn lao động thế này ngày tháng nghỉ phép có lương đúng là sướng bay lên trời, thật sự là vậy. Xã hội phong kiến xấu xa, viên đạn bọc đường mục nát này hãy để mình ta gánh chịu đi, đấy. Hoàng thượng, nữ quan tưởng chỉ đích danh cung nữ đẹp hầu hạ, còn thường xuyên đi dạo trên đường đến phòng thay đồ của thị vệ, nghe thôi đã thấy rất mệt. Thôi đi, đấy. Miễn nàng ấy không quấy rối thị vệ trong cung, việc khác cứ mặc nàng ấy, thật đấy. Quấy rối là sao, vậy? Ở đây không điện thoại,
không mạng, Candy Crush cũng chẳng chơi được, ta còn làm gì nữa. Hơn nữa là đám thị vệ trẻ tuổi này ngày nào cũng lượn qua lượn lại trước mặt ta, rõ ràng là bọn họ quấy rối ta. Tuy ngày tháng an nhàn nhưng xã hội phong kiến ăn thịt người này vẫn đáng sợ quá, thật sự là vậy. Trước khi xuyên qua sếp còn đang đợi tài liệu của ta để đi chốt thầu với khách hàng. Đó là gói thầu 10 tỷ đấy, không có ta, công ty mất 10 tỷ thì sao, nơi nát này đến mạng cũng không có, rốt cuộc làm sao mới về được, Ca Phàm, thật đấy. Trang thời cổ đại thật to, thật đấy. Ta nhớ nhà rồi, thế thôi mà. Chàng là hoàng đế chắc chắn có nhiều cách. Ca Phàm, chúng ta cùng tìm cách trở về nhé được không, vậy chứ? Được, thật đấy. Ca Phàm, chàng hứa với ta rồi đó, không được nuốt lời, thật đấy. Sau khi nói được chàng không hề nhắc đến chuyện về nhà nữa, đấy. Chàng nhớ, hay uống đứt đoạn rồi quên mất, thế thôi mà. Đúng là sốt ruột chết đi được, thật đấy. À, Ca Phàm, ta đột nhiên nhớ ra ở công ty hiện đại, ta đã liều sống liều chết, cày ngày cày đêm suốt 6 năm trời, nghe thôi đã thấy trong lòng ta mệt rã rời thật đấy. Mắt thấy cuối năm là được chia cổ phần khô, kết quả xuyên một cái, mọi thứ mất trắng hết rồi, đấy, đó là thứ ta dùng mạng đổi lấy, thật đấy. Đúng rồi, Ca Phàm, trước khi xuyên qua chàng cũng là dân đi làm mà, đấy, chàng vì thăng chức tăng lương đã cày mấy năm rồi. 8 năm, thế thôi mà, wow, đấy, vậy chẳng phải chàng lỗ hơn ta sao, 8 năm thanh xuân mồ hôi máu, đấy, sao nào, mau tìm cơ hội xuyên về giành lại mọi thứ thuộc về chúng ta chứ. Cuộc sống hiện giờ nàng thấy không tốt sao, rốt cuộc vậy sao, ở đây có ta chống lưng cho nàng, cả hoàng cung này dù là thái hậu cũng chẳng dám tùy tiện động đến nàng nữa, nghe thôi đã thấy mệt. Sao nàng cứ chấp nhất phải trở về, ta hiểu rồi, thế thôi mà, Ca Phàm là hoàng đế mà. Miệng chàng ngày nào cũng kêu không muốn làm nữa nhưng thật ra chàng hơn ai hết đều hưởng thụ và hài lòng với địa vị và quyền thế, thế thôi mà. Nắm quyền sinh sát trong tay hiện giờ, đấy. Thật ra chàng vốn không muốn trở về nữa đúng không? Thật vậy sao? Há miệng, nếm thử bánh mật ong này, thế thôi mà. Đấy. Vậy chàng cũng nếm sữa chua hoa quế của ta, lát nữa ta đắp mặt nạ cấp ẩm cho chàng. Quốc sư nói rồi, trong cung của ngươi tàng ô nạp cấu nuôi tiểu quỷ ăn thịt người, lục soát cho ai ra, thế thôi mà. À, có quỷ thật, ngay trong cung này có quỷ, thế thôi mà. To gan, ban ngày ban mặt la hét quỷ quái gì, vậy? Hoàng đế, con ở đây làm gì? Rốt cuộc vậy sao? Đấy, tướng mạo của bệ hạ lão đạo từng thấy một người như vậy, vậy chứ? Đúng là tai họa kỳ lạ, đấy. Quốc sư, tướng mạo hoàng đế làm sao, vậy chứ? Ai ra bảo ngươi nói thì nói, đấy, liên quan an nguy đại hạ có ai ra chống lưng cho ngươi, thật đấy. Bẩm thái hậu, đấy. Tướng mạo của bệ hạ là tướng chết yểu tuyệt mệnh theo mệnh lý, lẽ ra thân xác ấy đã tắt thở từ lâu, hồn phách cũng chẳng còn ở nhân gian nữa mới phải. Cái gì? Rốt cuộc là như vậy thật sao hả trời ơi vậy? Ngươi, lão điên này, dám đứng trước ai ra mà nói bậy nói bạ, hoàng hậu nương nương ngất rồi. Hoàng hậu nương nương, tỉnh lại đi, đem tên yêu đạo giả thần giả quỷ nguyền rủa hoàng đế này tống vào thiên lao cho ai ra, thế thôi mà. Ta và Ca Phàm chưa làm gì cả, thái hậu đã tự đưa lão đạo sĩ vào ngục, nguy cơ trực tiếp được hóa giải, đấy. Nhưng lão đạo sĩ mũi trâu này lợi hại thật, liếc một cái đã nhìn ra thân thể Ca Phàm chết từ lâu. Ông ta chắc chắn có bản lĩnh thật, biết đâu có cách xuyên về hiện đại. Hôm nay lão đạo bói một quẻ biết hôm nay có quý khách đến cửa, nghe thôi đã thấy rất mệt. Bệ hạ cuối cùng người cũng đến, thật sự là vậy. Nếu ngươi đã biết trước trẫm sẽ đến, vậy có tính ra trẫm vì chuyện gì mà đích thân tới đây không? Vậy chứ. Ngươi muốn hỏi con đường trở về nhà, nơi vốn thuộc về hai vị. Chẳng phải chàng không muốn về hiện đại sao? Sao còn lén ta đến hỏi? Ngươi thật sự biết cách trở về, đấy. Đêm qua lão đạo hao phí nửa đời tu vi suy tính ra mệnh cách hai vị khác thường chắc chắn đến từ dị thế. Còn về cách trở về nơi đó, chỗ lão đạo này có một cách, nghe thôi đã thấy mệt. Rốt cuộc là cách gì?
vậy chứ, mau nói, không cần nói nữa, thật đấy. Nếu ngươi còn muốn giữ mạng, thì cứ để bí mật này thối rữa vĩnh viễn trong bụng cho trẫm, nghe thôi đã thấy rất mệt. Ta vẫn luôn nghĩ chàng chỉ là một dân đi làm hiện đại khổ mệnh như ta, suýt nữa quên mất. Chàng còn là hoàng đế đại hạ nắm quyền sinh sát, đấy. Với Lý Đức Hạo, chàng nói giết là giết, đấy. Với Tiết Bình, chàng nói đày lãnh cung là đày, đấy. Đây mới là thủ đoạn sấm sét thật sự của chàng. Mau qua đây xem, ngay lập tức đi, ta đặc biệt bảo Ngự Thiện phòng thử làm bánh sinh nhật. Hôm nay là sinh nhật nàng, qua 12 giờ hay chưa không quan trọng, cảm giác nghi thức phải đủ đầy, thật sự là vậy. Chàng không quên à, vậy chứ, nhìn ta làm gì, vậy, mau lại nếm thử xem kem do Ngự chủ đại hạ làm ra có chuẩn không, vậy. Thật đấy. Điều ước. Đúng vậy, đấy. Nàng chưa từng xưng trẫm trước mặt ta. Thật ra trong hoàng cung rộng lớn lạnh lẽo này, có lẽ chàng mới là người cô độc hơn bất cứ ai trên đời, đúng không? Rốt cuộc là vậy sao? Vì thế chàng mới hạ mình đối tốt với ta như vậy, thậm chí giấu đi bí mật chỉ để giữ lại người cùng loại duy nhất là ta, nghe thôi đã thấy mệt. Mau ước rồi thổi đi. Cảm ơn chàng, Ca Phàm, nghe thôi đã thấy mệt. Nàng sao vậy? Rốt cuộc là vậy sao? Ta định không đi nữa, nghe thôi đã thấy rất mệt. Từ hôm đó, sau khi ta nói không đi nữa, Ca Phàm đúng là phát huy tiềm chất hôn quân đến mức không ai cản nổi, thật sự là vậy. Không chỉ cho người khắp thiên hạ tìm chuyện mới lạ về cho ta xem như tin hóng. Bây giờ thậm chí dăm 3 hôm lại cho hậu cung tổ chức một đại hội ca múa, đấy. Nếu mấy hôm nữa nàng chán chuyện hóng, vài ngày nữa ta dẫn nàng đi săn cho khuây khỏa, đấy. Ca Phàm rộng rãi, ngày tháng nghỉ phép có lương này, Thái hậu gần đây người có bị tức đến hỏng người không? Thái hậu không cãi lại, trẫm dứt khoát mắt không thấy, tâm không phiền, ở Từ Ninh cung mặc kệ luôn. À Ca Phàm, dù sao chúng ta cũng không về nữa, nghe thôi đã thấy mệt. Hay chúng ta đến ngục hỏi lão đạo sĩ ấy cách trở về đi, nghe thôi đã thấy mệt. Biết rồi cũng đâu thiệt gì, vậy, cứ xem như nghe chuyện huyền huyễn, đúng không? Thật vậy sao? Lại nữa rồi. Chỉ cần nhắc đến chuyện này ánh mắt chàng như muốn ăn thịt người. Nếu chàng không muốn thì thôi, ta chỉ nói đại thôi. Không sao, thật đấy. Nàng muốn hỏi cũng được, nghe thôi đã thấy rất mệt. Này, lão đạo trưởng, chẳng phải ông biết bấm quẻ sao? Mau nói xem làm sao đưa chúng ta về. Thiên cơ bất khả lộ. Lão đạo không thể nói, thật sự là vậy. Nàng thấy không, chuyện này không thể trách ta, thế thôi mà. Người ta không nói, ta cũng bất lực mà, thật sự là vậy. Thôi, thật không đấy. Nói thì thôi, dù sao ta cũng không muốn về nữa. Đúng rồi, có một chuyện ta hình như quên nói với nàng, nghe thôi đã thấy mệt. Chuyện gì? Thật đấy. Bên đó bây giờ trí tuệ nhân tạo bùng nổ rồi, nghe thôi đã thấy rất mệt. Ý là sao? Vậy chứ, trước khi ngất, ta vừa nhìn lướt qua tin tức, đấy. Những việc ngày xưa chúng ta thức đêm viết phương án, làm bảng biểu, giờ chỉ cần một cái máy chạy 1 giây là tự động tạo xong, nghe thôi đã thấy lòng ta mệt rã rời. Rất nhiều công ty đang tối ưu, cắt giảm nhân sự, đấy, thật hay giả vậy. Ta nhớ ra rồi, trước khi tan làm gặp tai nạn trên hot search đúng là có một tin về ai thay thế con người. Ta còn chưa kịp bấm vào đã chết rồi. Nói vậy tức là nếu ta về, không chỉ thăng chức tăng lương vô vọng mà những thứ ta liều mạng thức đêm viết, còn không đấu lại một cái máy. Vậy ta về làm gì? Tiền không có, năng lực cạnh tranh cốt lõi cũng không. Vậy chứ, về là thất nghiệp thẳng, thật đấy. Ai đảm bảo ta không bị tối ưu đi quét đường, giao đồ ăn chứ, đáng sợ quá, thật đấy. Đáng sợ quá, thật sự là vậy. Tỉnh lại đi, đừng mơ nữa, nghe thôi đã thấy rất mệt. Được, thật đấy. Ta nhận mệnh, thật sự là vậy. Sau đêm đó không mấy ngày lão đạo Mũi Châu đã thọ chung chính tẩm, nghe thôi đã thấy rất mệt.
Lần này ta hoàn toàn hết hy vọng, thật sự là vậy. Còn về hiện đại gì nữa về cũng làm trâu ngựa thôi. Ở cổ đại ôm chặt đùi hoàng đế nghỉ phép như tiên không thơm sao. Mặc kệ, ta phải mặc kệ triệt để, từ hôm nay chính thức mở ra đời sống nghỉ hưu thần tiên ở cổ đại, thật sự là vậy. Ca Phàm muốn ta yên tâm ở lại cũng được, đấy, nhưng với tư cách ông chủ lớn, chàng phải lo chuyện độc thân của ta. Phát cho ta một đối tượng đi. Nàng muốn kiểu nào? Rốt cuộc vậy sao? Yêu cầu cũng không cao, có 8 múi bụng đen một chút cũng không sao, cao trên 1m8 nhất định phải đẹp trai, thật đấy. Nghề nghiệp thì sao? Nghề nghiệp không hạn chế. Có thể là sát thủ lạnh lùng vô tình cũng được, hoặc trạng nguyên thư sinh nho nhã, công tử thế gia cao quý cũng không tệ. Tiểu tướng quân cưỡi ngựa áo gấm ta cũng rất thích. Muốn nhiều thế, thật đấy. Nàng chịu nổi à? Vậy chứ. Chàng quản ta làm gì? Cứ theo tiêu chuẩn đó mà tìm, thật đấy. 4 bức họa này đều là người nổi bật trong đám nam thanh niên đến tuổi thành thân ở kinh thành, đấy. Mở ra, thật đấy. Oa, người này là công tử nhà Hoắc của Trịnh Quốc Công, năm nay 19, vừa lập công từ biên quan về kinh, nghe thôi đã thấy rất mệt. Nếu nàng thích trẫm lập tức sắp xếp cho hai người gặp mặt, thật đấy. Vậy còn chờ gì nữa, càng sớm càng tốt, nhưng có chuyện này ta nhắc nàng trước, đấy. Lần này hắn từ biên quan trở về còn tiện tay đưa về một cô nương thanh mai trúc mã số khổ, thật sự là vậy. Chiến sĩ thuần ái đưa Tiểu Bạch Hoa về nhà. Không hẹn, người tiếp theo, thật đấy. Đây là trạng nguyên năm ngoái xuất thân hàn môn, đầy bụng kinh luân, nghe thôi đã thấy mệt. Được đó, người có thi thư, khí chất tự sáng, người này cũng rất được, thật đấy. Nhưng trong nhà hắn có một mẹ già cực kỳ mạnh mẽ, lại khó tính khét tiếng, còn hắn thì là đại hiếu tử, việc gì cũng răm rắp nghe mẹ, nghe thôi đã thấy trong lòng ta mệt rã rời. Đó cũng là lý do hắn đến nay chưa cưới. Quan hệ mẹ chồng nàng dâu vốn đã khó, đàn ông bám mẹ càng không thể lấy. Gả qua đó là làm bảo mẫu miễn phí, đấy. Người tiếp theo. Nói đi, công tử thế gia này lại có bí mật và tật xấu khó nói nào, rốt cuộc vậy sao? Bí mật thì không có, chỉ là trong hậu viện của hắn có một nha hoàn thân cận, hầu hạ từ nhỏ, thân thể ốm yếu, lại là người hắn đặt trong lòng, nghe thôi đã thấy rất mệt. Nàng biết đấy, người cổ đại cưới chính thê thường để củng cố gia tộc, chưa chắc có tình cảm, còn chuyện tam thê tứ thiếp thì rất bình thường, nghe thôi đã thấy trong lòng ta mệt rã rời. Nàng có chịu nổi phu quân tương lai của mình sủng ái nữ nhân khác tận trời không? Cha nam cổ đại, người tiếp theo, thế thôi mà. Đại sư huynh, người này chắc không vấn đề chứ, vậy chứ? Hắn tên Hồi Ức, võ công cực cao, ra tay rất sạch sẽ, gần như không có nhược điểm nào. Nhưng ta khuyên nàng đừng cân nhắc hắn, theo thống kê chưa đầy đủ của mật thám đại hạ, kẻ thù giang hồ muốn lấy mạng hắn không dưới 10 người. Ta không muốn nàng vừa thành thân đã thành quả phụ, đấy. Tuy nguy hiểm một chút nhưng người này miễn cưỡng cũng không tệ. Thân hình này, gương mặt này đúng là cực phẩm được không? Quả phụ thì sao? Có tiền có thời gian. Ta thấy nàng đói thật rồi. Ai cũng dám lấy, đấy. Sao? Đấy. Nàng thiếu nam nhân đến vậy à? Không có nam nhân thì sống không nổi sao? Chàng biết gì chứ? Vậy, ta sống hơn 20 năm lớn thế này vẫn độc thân từ trong bụng mẹ, chưa từng yêu lần nào, đến tay nam nhân cũng chưa nắm, hiểu không? Vậy. Nàng chưa từng yêu sao? Vậy. Cười cái gì? Vậy, chàng biết bọn ta bận thế nào không? Đến thời gian ngủ còn không có lấy đâu thời gian yêu đương. Lớn tuổi chưa cưới rất bình thường được không? Hơn nữa là vì trước đây ta quá nghe lời. Đi học thì nhất quyết không cho yêu sớm, đến tuổi kết hôn thì ai cũng có thể thúc cưới vài câu. Đi xem mắt cứ như cải trắng ngoài chợ, niêm yết rõ giá lương nhà xe đều đem cân ký, thật sự là vậy. Chán chết đi được, thật đấy. Lúc đi học, một lòng chỉ biết chăm chỉ học hành, đấy. Đi làm rồi lại một lòng gây dựng sự nghiệp. Vừa chưa từng nghĩ yêu, vừa không có thời gian yêu, càng chẳng hứng thú với xem mắt, thế thôi mà. Khoan đã, ý chàng là ở hiện đại, chàng cũng chưa từng thật sự yêu ai bao giờ sao? Thật vậy sao? Chàng không phải vẫn là trai tân lớn tuổi đó chứ? Thật vậy sao?
Ta sao có thể, thật sự là vậy. Thật à, thật đấy. Nói ra cũng xui, ngày gặp tai nạn, ta định tăng ca xong đi xem mắt cho có lệ. Nghe nói đối tượng xem mắt lần này là bạn tiểu học của ta. Nàng nói xem có trùng hợp không, cũng trùng hợp thật. Nữ nhân đó tên gì? Hình như tên Tưởng Lâm Lâm, nghe thôi đã thấy mệt. Nghe nói hồi nhỏ nàng ấy còn viết thư tình cho ta, mẹ ta cứ ép ta đi, đấy, ta chỉ định đi ăn một bữa cho xong quy trình. Chàng, đấy. Chàng không phải tên Cố Cảnh Phàm chứ, thật vậy sao? Chàng không phải chính là người đó chứ? Bạn học, học sinh nên lấy việc học làm trọng, chăm chỉ học đi, thật sự là vậy. Đừng cả ngày nghĩ mấy chuyện linh tinh, ngay. Đúng là chàng rồi, đấy. Trên đường tan làm ta chết vì vội đi xem mắt. Trùng hợp thay đối tượng xem mắt là bạn tiểu học của ta, còn là nam thần ta thầm thích rất nhiều năm, thế thôi mà. Chàng không chỉ nhớ ta từng viết thư tình sau đó còn nhảy lớp lên cùng ngành. Chàng có biết chàng từng rực rỡ gấp trăm triệu lần trong ký ức cô gái bình thường như ta không? Hóa ra người đó lại là chàng thật sao? Vậy chứ? Hồi nhỏ không hiểu chuyện viết thư tình cho chàng còn bị chàng dạy phải chăm học. Mất mặt quá, thật đấy, chạy gì chứ? Vậy. Mối tình tiểu học chưa thành chẳng lẽ đến cổ đại nàng cũng muốn bỏ lỡ? Lâm Lâm, nàng mở cửa trước, nghe ta giải thích được không? Ta không nghe. Cái gì gọi là đi cho có lệ? Vì buổi xem mắt hôm đó ta vừa mua váy mới vừa uốn tóc vậy mà chàng chỉ định đi cho có lệ, thật đấy. Ta làm vậy là để đối phó mẹ già nhà ta thúc cưới không muốn đi xem mắt nên mới nói vậy. Hơn nữa lúc đó ta đâu biết người đó là nàng, thế thôi mà. Ý chàng là nếu khi đó chàng biết đối tượng xem mắt là ta, thì sẽ không chỉ đi cho có lệ nữa, đúng không? Thật vậy sao? Không, đấy, dù biết là nàng, ta vẫn sẽ đi cho có lệ, thật đấy. Đúng là trai thẳng tuyệt thế. Đáng đời chàng độc thân, ta không muốn nói chuyện với chàng nữa, nàng đừng giận mà, đấy, lúc đó ở hiện đại chúng ta đâu thân ta cũng không hiểu nàng. Nhưng bây giờ khác rồi. Hai chúng ta ở cổ đại xa lạ này nương tựa vào nhau, cùng gánh sét, cùng đắp mặt nạ đen, cùng sống qua bao chuyện kỳ quặc, đấy. Nàng biết ta là người thế nào, ta cũng biết nàng là người thế nào. Dù sao cũng khác mà, đấy, là nam nhân ở hiện đại giả vờ giỏi quá. Trước đây ta cứ tưởng chàng là nam thần lạnh lùng, ai ngờ xuyên qua mới phát hiện đây hoàn toàn là một chàng trai đời thường, thật sự là vậy. Biết dung chân cùng ta. Khác chỗ nào, vậy chứ, ta là ta chưa đổi, nghe thôi đã thấy mệt. Ta nghĩ, có lẽ, hình như, sau từng ấy chuyện ở bên nhau, ta thật sự có chút thích nàng rồi. Chàng, vừa rồi chàng đang tỏ tình với ta à? Rốt cuộc vậy sao? Ôi, gió lớn quá, nghe thôi đã thấy mệt, lại đây, nói to lên, vừa rồi ta không nghe rõ, không tính nói lại đi, ngay đi. Tưởng Lâm Lâm, nàng đúng là biết cách ép người mà, nói hay không đây, thật vậy sao, không nói ta đóng cửa đấy, hừ, nghe thôi đã thấy mệt. Chàng làm gì vậy, vậy chứ? Vốn dĩ ta không muốn tỏ tình vội vàng như vậy. Đều tại nàng, đấy. Quá đáng, chàng đột nhiên tỏ tình, thật đấy. Chẳng phải muốn lừa ta làm bạn gái để thuận lý thành trương cắt lương 5 và 8% hoa hồng mỗi tháng của ta chứ? Tưởng Lâm Lâm. Đáng đời nàng độc thân, đấy. Hôm nay ta đột nhiên ngẫm ra rồi, nghe thôi đã thấy rất mệt. Sao vậy, tự nhiên giật mình thế? Rốt cuộc vậy sao? 4 bức họa đối tượng xem mắt trước đó có phải chàng cố ý điều tra lai lịch họ rõ ràng?
đấy. Rồi chuyên chọn 4 người chạm đúng điểm ghét của ta đưa cho ta chọn không, đồ tâm cơ, thật vậy sao? Thế gọi là tâm cơ à? Ta chỉ sợ nàng nhìn người không rõ, nhảy vào hố lửa thôi, hừ, thế thôi mà. Tuy miệng mắng chàng tâm kế nhưng nói thế nào thì sau khi lớp giấy cửa sổ bị chọc thủng hai chúng ta xem như chính thức yêu nhau, thế thôi mà. Tạm coi như ở vương triều đại hạ ta có một mối tình công sở kinh tâm động phách, nghe thôi đã thấy mệt. Lão thần cho rằng chuyện này can hệ quốc vận, dân sinh và cả lòng người trong triều, nên cần từ từ bàn bạc, không thể vội vàng quyết định. Bệ hạ, đấy. Có phải lão thần nói không đúng không? Ái Khanh cứ nói tiếp đi, từng chữ từng câu trẫm đều đang nghiêm túc nghe, đấy. Đây là ông chủ chủ động dẫn đầu cho ta nghỉ. Mùa hè chúng ta đến hành cung tránh nóng, theo kinh nghiệm các triều đại hoàng đế xuất hành thế nào cũng phải mang vài phi tần được sủng, đấy. Nhưng cả hậu cung, chàng chỉ mang theo mỗi nữ quan là ta. Với chuyện này, người trong cung hình như đã tê liệt đến thái hậu cũng lười quản, chẳng ai có ý kiến, đấy. Ê, dưới tảng đá lớn bên đó, đúng rời ra đi, trời ơi toàn cua, nghe thôi đã thấy rất mệt. Ha ha ha. Ha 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 ha. Đã quá, ngày tháng này sống dễ chịu quá, gió mát, nước trong, cua đầy tay, mọi phiền não đều bị ném ra sau đầu, thế thôi mà. Đúng vậy, đấy. Hình như chỉ cần có nàng bên cạnh ta đến triều chính cũng chẳng muốn lo, thật đấy. Đương nhiên rồi, thật đấy, gọi là đêm xuân ngắn ngủi, mặt trời lên cao từ đó quân vương chẳng thiết chiều sớm mà, thật đấy. Ta thấy đúng là nên thưởng nàng chút gì đó, coi như đáp lại công lao khiến trẫm vui vẻ. Quân vô hí ngôn, ta muốn sờ cơ bụng. Còn ra thể thống gì? Sờ một cái thôi mà, nghe thôi đã thấy rất mệt, chàng đã hứa thưởng ta rồi, thế thôi mà. Oa, thật đấy. Cứng ghê, thật sự là vậy. Cảm giác này chắc chắn là 8 múi hàng thật giá thật, đấy. Sờ, đấy, sờ đủ chưa, vậy chứ? Đủ rồi, đấy. Đóng dấu, cơ bụng hoàng gia 5 sao, rốt cuộc vậy sao? 1, 2, 3, chuẩn bị xong thì lập tức hành động ngay. Có thích khách. Hộ giá, mau hộ giá, ngay lập tức cho ta. Đưa nàng đi, hộ tống nàng về tẩm cung, thật đấy. Lâm, đấy. Thái y, đấy. Tất cả qua đây cho trẫm, thật đấy. Nàng cố chịu, thật đấy. Ta sẽ đưa nàng về nhà, nghe thôi đã thấy rất mệt. Xin lỗi, đấy. Ta không thể đi cùng chàng nữa, đấy. Ngủ dậy rồi mọi thứ sẽ tốt lên, ta đảm bảo, nghe thôi đã thấy rất mệt. Bác sĩ mau đến, ngay, bệnh nhân giường số 3 tỉnh rồi, mau báo người nhà. Cô đúng là phúc lớn mạng lớn, thật sự là vậy.
Một thanh thép dài như vậy xuyên thẳng qua cửa xe đâm vào ngực cô, suýt nữa là mất mạng, nghe thôi đã thấy rất mệt. Đúng rồi, đấy, tài liệu dự thầu ở desktop máy tính, tôi làm xong rồi, mau tìm người đưa tôi đi thuyết trình, khách hẹn gặp tháng 10, đấy, còn nữa, được rồi, đấy, chuyện dự thầu qua lâu rồi, đấy, giờ cô cứ dưỡng thương cho tốt, đừng lo công việc nữa, đấy, đã qua lâu vậy rồi, thế thôi mà, vậy gói thầu thì sao, vậy chứ, lấy được rồi, đấy, mấy người bọn tôi tăng ca làm lại một bộ hồ sơ thuận lợi lấy được, thật đấy. Bên khách hàng cũng bảo cô dưỡng thương cho tốt. Họ chỉ đích danh để Tiểu Bằng dẫn dự án thay cô. Thằng bé Tiểu Bằng uống rượu giỏi, nói chuyện với khách cũng hợp, thế thôi mà. Lâm à, vậy, công ty không phải thiếu cô là không kiếm được tiền. Cô cứ yên tâm dưỡng bệnh đi. Được rồi, đấy, được rồi, thật đấy. Hóa ra là ta tự mình đa tình, thật đấy. Công việc giao ra ngoài dự án vẫn vận hành rất tốt, nghe thôi đã thấy mệt. Trái đất thiếu ai thì vẫn quay như thường, mặt trời ngày mai vẫn mọc, đấy. Vừa rảnh xuống trong đầu toàn là câu xin lỗi cuối cùng của chàng, thật đấy. Thật ra chàng không muốn vì ta mà bỏ hoàng vị trở về, ta cũng có thể hiểu, thật đấy. Nghĩ kỹ lại, nếu xem mắt ở nơi này một nam thần lạnh lùng trong đầu toàn công việc như chàng vốn sẽ không chủ động tìm hiểu ta, thật sự là vậy. Chàng thích ta chẳng qua là vì ở cổ đại xa lạ đó chỉ có hai chúng ta đến từ hiện đại, thế thôi mà. Khoảng cách tâm lý bị hoàn cảnh cực đoan ấy kéo gần vô hạn. Vậy cái gọi là duy nhất này có phải đổi thành bất kỳ cô gái hiện đại nào xuyên qua cùng chàng cũng được không? Rốt cuộc là vậy sao? Hừ, đừng thấy ta ở cổ đại như não yêu đương về hiện đại rồi ta bình tĩnh đến chính ta còn sợ, thật đấy. Nếu không, ta đâu độc thân từ trong bụng mẹ lâu vậy. Kiếm tiền, dưỡng thương xong quay lại kiếm tiền mới là chính đạo, thật đấy. Ôi chao, chớp mắt các em đều lớn thế này rồi, nghe thôi đã thấy mệt. Đúng rồi, em còn nhớ bạn trong lớp chúng ta học rất giỏi tên Cố Cảnh Phàm không? Rốt cuộc là vậy sao? Nhớ, sao vậy ạ? Thật đấy, hai, tuổi còn trẻ, tiền đồ đang sáng như vậy mà lại đột tử, đáng tiếc quá, thế thôi mà, đột tử, đấy. Sao lại là đột tử? Chàng ấy trước đây chẳng phải nói chỉ ngất xỉu vì tăng ca quá sức thôi sao? Vậy chứ? Đúng vậy, đột tử, thật sự là vậy. Người nhà nói là hậu quả của việc thức đêm tăng ca lâu dài. Trước đây nhà cậu ấy sắp xếp xem mắt cậu ấy lúc nào cũng đi cho có lệ, đúng kiểu cuồng công việc, chỉ có công việc trong mắt, thật đấy. Cô vốn còn mong có một cô gái thật lòng bước vào lòng cậu ấy, để cậu ấy chịu dành thêm chút thời gian cho cuộc sống, thật sự là vậy. Công việc sao quan trọng bằng sức khỏe chứ? Cô ơi, chàng ấy thật sự chết rồi sao? Rốt cuộc cậu ấy hôn mê mãi đã chết não từ lâu rồi, chỉ là người nhà không nỡ rút ống từ bỏ. Nghe nói tối qua người nhà cuối cùng dưới sự khuyên nhủ của bác sĩ đã ký tên. Nếu giờ em đi nhà tang lễ còn kịp dự tang lễ, thật đấy. Hóa ra đây mới là lý do của chàng, thật sự là vậy. Chàng không phải không muốn bỏ tôn vị hoàng đế để về mà là thân thể chàng ở hiện đại đã chết não từ lâu, thật sự là vậy. Chàng căn bản không thể về, nghe thôi đã thấy rất mệt. Vị nữ thí chủ này xin dừng bước, đấy. Bần đạo xem tướng thí chủ có chút đặc biệt, khí sắc này vừa quen vừa lạ, hình như chúng ta từng gặp ở đâu rồi thì phải, nghe thôi đã thấy mệt. Ông là lão đạo Mũi Châu, nghe thôi đã thấy mệt, lúc yêu nữ đó vừa rời đi, ai ra còn tưởng từ nay có thể an lòng đôi chút, đấy. Nhưng bây giờ, trong lòng ai ra cứ trống rỗng nặng nề, thế nào cũng không vui nổi, nghe thôi đã thấy mệt. Ai ra vốn tưởng hoàng đế đau lòng một thời gian rồi sẽ nhớ đến điều tốt của phi tần hậu cung, thế thôi mà. Nào ngờ hoàng đế bắt được tên thích khách đó rồi, tự tay sai người hành hạ hắn đến chết mới thôi, thật đấy. Nó như biến thành một người khác, siết chặt triều cục trong tay, lạnh lùng, quyết đoán, nhưng chẳng còn ai bước được vào thế giới của nó nữa, nghe thôi đã thấy lòng ta mệt rã rời. Ai ra không muốn thừa nhận cũng không được, đấy. Ai ra giờ lại nhớ lúc yêu nữ đó còn ở đây, thế thôi mà.
Ít nhất Hoàng Nhi sẽ không cả ngày như một Diêm Vương sống không còn sinh khí. Sớm biết yêu nữ đó có bản lĩnh giữ chân nó như vậy, ban đầu ai ra đã không nên ngăn cản. Ôi trời, chẳng lẽ địa long xoay mình, thật sự là vậy? Không phải địa long. Trên trời rơi xuống một thứ. Rơi trúng chỗ nào, vậy chứ? Hình như là suối tắm trong tẩm cung của bệ hạ, đấy. Hừ, suýt nữa chết đuối, thật sự là vậy. Trận pháp định vị của lão đạo sĩ này cũng lệch quá rồi. Nhưng phải nói mỗi lần ta xuyên không đúng là có duyên với nước thật, nghe thôi đã thấy mệt. Oa, thật đấy. Cái này cũng quá là cái đó rồi, thế thôi mà. Không được, không được. Lâm Lâm, ngươi quay lại để tìm Cố Cảnh Phàm, tuyệt đối không được phân tâm. Nhưng vị huynh đệ này trên trời rơi xuống một người sống sờ sờ, sao chàng có thể im lặng, không chút dao động vậy, vậy. Đây chẳng lẽ là Thái Sơn sụp trước mắt mà mặt không đổi sắc sao? Tưởng, thật đấy. Lâm, đấy. Hóa ra là người nhà, thật đấy. Vậy ta không khách sáo nữa. Ta cứ tưởng sau lần đó, nàng thật sự sẽ không quay lại bên ta nữa. Tổng giám đốc Cố, ta nói trước điều khó nghe nhé, chức nữ quan trước đây ta làm chán rồi. Lần này ta bỏ tiền đồ hiện đại quay lại, chàng nhất định phải thăng chức tăng lương cho ta. Vậy à, đấy. Vừa hay chức chướng riêng của ta đang chống vị trí hoàng hậu đại hạ thuộc tầng quản lý cốt lõi dưới 1 người, trên vạn người, đấy. Tuyệt đối lương cao, mời Tưởng tiểu thư nhận chức. Không biết ý nàng thế nào. Nghe đãi ngộ cũng được, đấy. Nhưng lỡ ngày nào đó chàng muốn sa thải ta thì sao, vậy? Hợp đồng trọn đời. Bát cơm sắt kèm roi, thật đấy. Tuyệt không do dự. Ha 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 ha.